nào, chuẩn bị nhá, nhìn sang trái nhá, chuẩn bị nhìn sang trái này. Nào nhìn đầu kia đi. 1, 2, 3, nhìn sang trái. Dòng người vội vàng bước qua, chợt như chiếc hôn thế thôi. Đôi môi chia làm đôi, người ta đang mong vậy thôi. Ok, hello xin chào mọi người, chào mừng mọi người quay trở lại với Ăn Gì ở Đức nhá. Hôm nay thì bọn mình đang có mặt tại Frankfurt và đã rất lâu rồi thì Ăn Gì ở Đức không quay một cái video trên YouTube. Hôm nay thì bọn mình đang đứng trước cửa quán Sen Frankfurt ở ngay bên đường và đồng hành cùng chúng mình trong chuyến đi ẩm thực này sẽ có một người bạn Tú nữa, nhưng mà đợi mãi chưa thấy nó đến, không biết là nó làm cái gì. Bảo là chỉ ăn mặc sương sương thôi, đừng có lên đồ mà không biết là lát nữa nó đến như thế nào ở đây. Mọi người cùng chờ mình nhá, hy vọng là nó sẽ đến nhanh. Ok, đủ lâu nhỉ? There's dirt on my hands, strong like a tree. There's roots where I stand. Ê, đây. Úi dồi ôi, không gặp. Ok, bây giờ là mình hẹn 1 giờ mà 2 giờ mới chuẩn bị xong, mọi người đến nhìn trang phục quay review là như thế này. Mình xin giới thiệu Tú là độc thân này, 25 tuổi này, vẫn còn đang tìm rất là nhiều bạn, cả nam nữ. Ok, thế để mọi người đợi lâu thì chúng mình sẽ review cho mọi người một cái quán ăn đồ Việt rất chi là local và có nhiều những cái món ăn đặc sản ngon. I stick to the block, no time for the dots, no time for the box. She gon' get a nut, ayy, off-white on my top. Play J Rolly watch, Supreme on my locks, 350s when I walk. I stick to the block, no time for the dots, no time for the box. She gon' get a nut, ayy, off-white on my top. Play J Rolly watch, Supreme on my locks, 350s when I walk. Bây giờ đã là 2 giờ chiều rồi và thực sự bọn mình đang rất là đói. Sau một hồi gọi tất cả các món thì cuối cùng đồ ăn đã ra. Và bên Tú có những món gì nhỉ? Bên mình có món bò tái chanh này, đây là bánh gối và đây là miến lươn. Ở bên anh thì có ốc hương xào me và bánh xèo. Trước mặt mình đây thì có món sò điệp nướng mỡ hành này. Còn đây là quẩy ăn kèm với cả bún măng vịt chứ, bún măng vịt các bạn. Thôi, lắm rồi. mình sẽ bắt đầu luôn để cho mọi người biết vị món ăn như nào nhá. Mình ăn thì trước nhỉ? Hai bánh gối đi, cho bánh gối trước được không? Ok đấy. Ok, cho mình rồi. Ta xin miếng ạ. Con đây. không chấm không? Chấm luôn nhá. nhá. Nhìn chưa điện lên tí rất là giòn rồi đấy. Chuẩn bị ăn này. Ok. Mình là con người nghiện những món bánh của Việt Nam. Mình thích ăn mấy cái bánh này kiểu bánh gối này, xong rồi bánh tôm hồ Tây kiểu. Giống như rất giống như bánh gối Việt Nam. Bánh khá là giòn. Thôi mình sẽ chấm với tương ớt các bạn ạ. Mình đi ăn cùng tương ớt hơn là ăn quick. Sorry. Thôi. Trong này có lạp xưởng. Cay lắm. Sao bánh gối bình thường có lạp xưởng không? Anh nhớ như thế. Cảm giác đúng kiểu như là ở cổng trường ngày xưa ấy. Còn những ngày xưa cổng trường hay là kiểu lúc mà tan học xong ra anh mua bánh gối ăn đấy. Không ăn kiểu ngày xưa ăn có tầm 2.000 thôi nhưng mà rất là mê bánh gối. Mà ăn mấy cái đồ kiểu chiên dầu mỡ như này là mình ăn uống trà chanh cái kiểu. Mà cái này là đúng kiểu trà chanh nhà thờ kiểu ở Hà Nội ấy nhở? Đúng chả gạo đúng không? Không. Chả gạo có trà chanh. Nhà thờ đấy. Hình như chợ gạo có Chả gạo có nhiều trà chanh. Thế mọi người thích trà chanh hơn hay là trà tắc hơn? Chắc là trà tắc. Tại vì mình thích cái vị quất nó thơm á. Thực ra tôi thấy nếu mà ăn thì tôi thích trà chanh hơn. Còn nếu mà đi uống xong cả hướng dương thì trà tắc hơn. Chia sẻ. Ôi sửa lâu lắm rồi mới có dịp để mình quay lại để mà đi review những quán ăn cho ăn gì nữa cơ nhỉ? Rất may là hôm nay lại còn mời được cả Tú nữa. Tú là bạn mới của Lương. Mình phải nổi tiếng các bạn. Có người đi ăn cùng cho vui. Là bình thường nếu mà hai đứa quay thôi ấy, kiểu không có tương tác được mấy hoặc là kiểu không có người nào để tâm sự nhiều như đây, hôm nay có Tú ở đây. Chào tất cả mọi người, mình là Tú, mình 25 tuổi và mình đang sống và làm việc tại Frankfurt. Nhưng mà mình học tại Darmstadt, Bishop Echenies. Ok. Nghe nói là Tú quê ở Hải Phòng đúng không? Đúng rồi, mình quê ở Hải Phòng nên là rất tiếc là không đồng bằng. Tôi nghĩ là không đồng bằng. Thế thì bình thường là Tú hay ăn ở Frankfurt hơn hay là hay ăn ở Darmstadt hơn? Thường là bởi vì tớ sống ở đây mà nên là thường là tớ sống ở Frankfurt hơn. Và tất nhiên là mọi người cũng biết là Frankfurt thành phố to nên là kiểu tất cả các quán từ tất cả những cái khác nhau đều rất là nhiều là Frankfurt. Vì thế nên là
và thực sự là tớ chỉ học ở Darmstadt thôi, và Darmstadt thì cũng không có nhiều lựa chọn như là Frankfurt. Ok, thì ăn thử món bò luôn nhá. Bò tái chanh đúng không? Đúng rồi, bò Đây bò. thực sự là lần đầu tiên ăn bò tái chanh ở bên Đức đấy. Đây sẽ là video đầu tiên của ăn gì tại Đức sau dịch rồi. Đúng rồi. Chỉ là lâu lắm rồi. Chắc phải một năm luôn đấy. Một năm rồi Mọi nhá. người Tại đi vì ăn là lại. kiểu vừa rồi dịch xong kiểu quán ăn nhà hàng. Ý mình nói là mình thấy rất là vinh dự được gọi là debut sau dịch. Ăn diều Đức là luôn luôn chào đón các bạn đi quay cùng nhá. Bạn nào mà có hứng thú đi quay cùng bất kỳ thành phố nào thì cứ nhắn tin cho bọn mình và bọn mình sẽ alo khi mà bọn mình đến review ở thành phố đấy. Mình khá là thích món này. Mình thấy cái vị chua và ngọt được mix rất là vừa để vừa yeah. Mình thấy thịt bò mềm một chút nữa thì mình nghĩ ra đấy hợp hơn. Có một món, tất nhiên là không phải là bò tái chanh nhưng mà có một món gì của Ý ấy, cũng là một cái appetizer ấy. Ginger carpaccio. Carpaccio đúng không? Thì mình có cảm giác thôi là nếu mà nó mềm một chút nữa, nếu như carpaccio một chút nữa thì mình thấy nó sẽ tan vào miệng. Nhưng mà nghĩ là carpaccio là cái thịt nó sẽ khác, bởi vì cái thịt này thịt có phần gân nữa ấy, thì nó khá là dai. Đúng rồi, thịt này nó Còn dai. cái kia là kiểu chỉ có thịt bò không thôi Mỏng. thì nó mỏng hơn và nó sẽ mềm hơn. Cái này thì là nó dai vì là nó có gân. Nhưng mà thực sự cái vị của cái này ngon hơn rất nhiều, tại vì ginger carpaccio thì mình thấy là thường là ăn với dầu ô liu này, xong Đúng rồi, chút muối và có cả cheese nữa. Thì cái này thì đậm đà hơn. thì cái này vị nó kiểu châu Á hơn ấy, nên Tất nhiên là là vị thì mình thích cái món này hơn, mình chỉ nói là cái chất lượng thịt bò, cái chất thịt bò thôi. đúng rồi. Có thể là đây là lần đầu ăn bò tái chanh bên Đức này, kiểu quen ăn ở Đức lâu rồi, vì người Đức là người ta thích ăn thịt mềm ấy, nên đúng mình rồi. cũng quen rồi. Nên là bây giờ quen ăn thịt mềm hơn. Ok, thì thử sang một món cũng sốt thì mình sẽ ăn con ốc. Đây là ốc xào me, ốc hương xào me mọi người ạ. Con ốc rất là to mà cái vị sốt thật sự rất là ngon. Ôi, nhìn cái sốt nó đặc biệt vào với nhau nhỉ, nhìn rất là màu. Mình đam mê tất cả những cái món sốt me này. Đây đưa một con. Cái sốt ngon quá. Chắc là Sốt lá cỏ. cái sốt ngon thật. Mình nương lấy ốc ra kiểu gì á? Đúng. Chấm thêm ít sốt nữa và phải kèm thêm một chút rau răm. Mình yêu rau răm mọi người ạ. Công nhận là cái sốt này cực kỳ là đỉnh. Mình thấy sốt này rất là ngon. Nó không chỉ là sốt me đâu, không kiểu nó Cái ớt sừng nữa đúng không? yeah. Cho cái vị cái đặc sệt này ăn khá là hợp đấy. Sau mỗi khi mà mọi người ăn thử một món ấy, mọi người phải uống một ngụm trà Để mà cho cái vị nó cân bằng lại. Yeah. Cái đẹp là healthy và balance đúng không? Healthy balance thì mình phải Bây giờ mình sẽ ăn món bò ai lộc. Sau đây mọi người, sò điệp nướng mỡ hành. Sau điểm mỡ hành. Đây úp sau đây mình sẽ Đây là áo lên. 1, 2, 3. cheers. Mùi thơm của mỡ hành luôn này. Ôi sò điệp có một tính trên này. Trên này còn có cả lạc. Anh nghĩ là có lạc này, mỡ hành này, một chút bơ nữa đúng không? Ăn nó được có bơ. Mình cảm thấy có một chút tỏi, có một chút tỏi, nhưng mà nó rất là dịu, kiểu như là kiểu mình ăn ấy, mình sẽ cảm nhận một chút tỏi chứ không bị nồng. Mình thấy rất là hợp. Anh thích tất cả những cái món có sốt mỡ hành, sốt me gì đó. Đây là lần đầu tiên mà Tú đi quay một cái video review này thì cũng muốn phỏng vấn hai bạn là ăn gì ở Đức, là mình đã hoạt động được bao nhiêu lâu rồi? Ăn gì ở Đức thì thật ra là đã được 3 năm rồi. 3 năm rồi. Nhưng mà cái hoạt động của ăn việc Đức ấy thì nó cứ bị lên xuống như này, tại vì bọn mình cũng có những công việc riêng và vào mùa đông thì bọn mình rất là bận nên là không có thời gian mà để quay hay sản xuất video hay là đi review nhiều. Cứ mùa hè thì lại hò reo nhau, cố gắng nắng thì đi một chút, xong rồi mời thêm những người bạn mới như là Tú này. Thật Tú bảo là ngày xưa là Tú cũng ở Việt Nam là cũng đi review đồ ăn rồi đúng không? Tú ngày xưa ở Việt Nam thì chưa quay video review, nhưng mà cũng Tú từng làm foodie, bởi vì Tú ở Hải Phòng thì đã từng làm foodie Hải Phòng. Thôi ăn phở đi Lương ơi, cho xin bát phở vào. Thì Mỹ Anh là thích ăn quẩy hay là thích đi quẩy? Thích cả hai. Cả hai à? Sáng thì ăn quẩy, còn tối thì đi quẩy nhá mọi người nhá. Sáng ăn quẩy, tối đi quẩy nhá. Sorry nhau. Ok nào, chúng mình bắt cho mọi người ơi. Tôi luôn làm món phở đấy. Thế không? Bây giờ toàn đi ăn phở chanh. Và ở đây là có đủ cả ba là phở chín, phở tái và bò viên. Cái nước vị phở rất là vừa nhá, không bị mặn. Theo được, kiểu vẫn là rất là đậm đà, nhưng mà không bị mặn quá này, nhưng mà nước nhìn rất khá là thanh. Đâu không đi đâu ăn phở thì là cái phở rất là ngon. Quẩy ở đây thật sự là món must try mọi người, rất là ngon. Rồi Tú hay đi quẩy, ăn cả cái đi, có sức để đi quẩy. Tương ớt ở đây là chắc chắn là tương ớt tự làm.
Ăn mùi vị như nào? Là ở Hải Phòng có một cái tên gọi riêng cho tương ớt. Đúng rồi, gọi là không? trí trương và hỏi các bạn là cái vị của cái tương ớt ở đây rất là giống trí trương. Trí trương nhỉ? Tại sao lại gọi là trí trương? Trí trương là như nào? No. I don't know. Không biết nhưng mà ở Hải Phòng mình quen gọi là trí trương. Từ nãy giờ ăn mà mình quên mất bỏ bánh xèo này. Bánh xèo. Ơi. Mình rất thích bánh xèo. Đây là có một cái dao đúng không? Thế mình sẽ chia ra cho mọi người. Thường mọi người ăn những món như là bánh xèo hay là bánh gối mà to đấy thì mọi người thường thích ăn phần vỏ bánh hay là nhân bánh. Mình thì thực ra là mình thì thực ra là mình thích ăn cái phần vỏ bánh hơn. Nhưng mà cái nhân bánh xèo rất là ngon nhá, kiểu ăn cùng có tôm này, có thịt này, Có giá đúng không? Có tôm, có thịt, có giá. ăn kèm rau thơm nữa. Mình sẽ chấm luôn. Sorry, vì mình hơi chậm. Như con người Việt Nam yêu nước mắm mọi người ạ. Thật sự yêu nước mắm không thể sống thiếu nước mắm được. Cái vị bánh xèo nó có cái nước cốt dừa ấy, nó kiểu thơm một chút mùi kiểu nghệ. Bột gạo ở đây cũng rất là ngon, ăn kèm với cả rau thơm. Mình thấy ăn cái này có cả có thịt này, có tôm, có giá nó khá là giòn. Xong kiểu cái vỏ bánh cái cũng cốt dừa thơm. Mà thấy nước mắm cũng rất là vừa nhá, nó không bị mặn quá đâu. Chấm vào. Thường ở một số quán thì anh ăn nước mắm nó hay bị nhạt đấy. Ở đây vừa Đây vừa chuẩn luôn á. Thực ra mình thấy thì bởi vì bản thân mình là người ăn hơi mặn nên mình nghĩ là nếu mà nhân bánh mà mặn hơn một chút nữa thì mình sẽ thấy ngon. Vì là nước mắm này là vừa, nước mắm ở đây là mặn vừa, thì nếu mà một bánh xèo mà mình thấy nhân hơi nhạt thì chấm vào thì nó sẽ bị hơi nhạt. Đối với mình thì thấy là, còn với mình thì mình thấy là cái vị ở đây, cái vỏ bánh này nó khá là vừa rồi. Mình bình thường con người rất là nhạt. Lương ăn nhạt. Dạ. Đây là kiểu rất nhạt vừa, xong rồi là Đây là mặn mặn. Mình hiện tại đã có một combo đúng không ạ? Một là bún măng vịt này, miến lươn và bún cá. Thì tất nhiên mình là Hải Phòng nên là mình ăn những cái đồ hải sản rất là nhiều. Đặc biệt mình một fan bự của bún cá, rất là muốn thử. Hải Phòng thành phố cảng đúng không? Dạ, chính xác, thành phố cảng Hải Phòng. Còn với anh là gì? Miến lươn. Miến lươn có phải là đặc sản của Nghệ An đúng không? Hà Nội hay Nghệ An? Mình nghĩ là Nghệ An. Mình nghĩ là Nghệ An. Tưởng là Nghệ An. Tưởng là đặc sản của Nghệ An là cháo lươn, không phải à? Đúng không? Nhớ rồi. Nhưng mà có thể là có cả lươn nữa nhỉ? Nói chung là trong đấy thì nhưng mà nói chung là lươn là đặc sản của Nghệ An. Ok, lươn giòn nhé mọi người. Thế còn bún măng vịt. Bún măng vịt á? Bún măng vịt là Hà Nội. Chắc là Hà Nội. Bún vịt là Hà Nội. Hà Nội. Mọi người ơi, cái lươn giòn đây ăn rất là ngon lắm. Đấy. Lâu lắm rồi, bây giờ lâu lắm rồi mình nhìn thấy lươn đúng không? Nhìn thấy lươn, thật sự luôn. Ít lươn luôn đấy. Còn đây là bún cá nhá. Đâu, đây là bún chả cá. Mình cũng rất là mê chả cá mọi người ạ. Và quán thì có cả nước giấm nhá, nước giấm và giấm tỏi. Có cả giấm tỏi và trí trương, mình cứ gọi trí trương. Xin lỗi, Hải Phòng gọi trí trương thôi nhá. Dạ. Ok, còn của mình là bún măng vịt. Mọi người nhìn này, măng tươi, mình rất là thích ăn măng. Miếng thịt rất là mỏng, ăn khá là mềm. Chỉ có thắc mắc là không biết, mình thấy mình nghĩ mọi người chuyên gia ấy, thì cái nước mà nó cái màu vàng này chắc là từ nghệ đúng không? Hay từ bột nghệ đúng không? Dạ. Đây là cái chả cá này. Bản thân mình thì thấy là ăn bún chả cá thì cái miếng chả là không nên quá dày. Dạ. Mình thấy mỏng thì ăn sẽ vừa miệng, để mình ăn thử xem. Nhìn miếng ở đây mỏng đúng không? Cái này ở đây mỏng mà, nó không dày. Cái thì mình thấy mình khá là thích nước. Dạ, mình thấy nước ở đây khá là dịu, hầu hết các món súp ở đây mình thấy là nước khá là on point. Dạ. Còn chả cá mình cũng rất là thích vì nó không dày. Vì thường mình thấy là kiểu khi mà ăn vã hay là ăn các bạn ăn khô ấy thì chả cá cái dày sẽ bùi hơn. Còn với bún thì nó nên mỏng như các bạn đang nhìn đấy. Nhưng mà mình muốn là mình thấy là chả sẽ ngon hơn để mà nó dai một chút. Nó dai một chút. Dai hơn một chút hả? Dai hơn một chút. Ok, mình vừa ăn thử cả 3 bát, mỗi bát một ít thì mình thấy là có một điều đặc biệt là cái vị nước ở đây nó khác nhau. Tức là thường mình thấy các quán là hay dùng chung một vị nước rất là ngon đúng không? Chính xác. Nhưng ở đây cái vị nước nó khác nhau. Một điểm cộng cực lớn. Thì nhìn chung là khi mà ăn qua tất cả các món thì đối với mình thích nhất sẽ là món ốc xào me, tại vì mình yêu cái nước sốt ở đây, cái nước sốt me đấy rất là ngon. Mình cũng rất là đồng tình về món ốc xào me, vì cái sốt rất là đỉnh. Thế còn Tú nghĩ sao? Về món khô thì Tú cũng thích ốc xào me nhất. Món nó rất là đỉnh luôn, rất on point và đấy là recommend mọi người. Thích cả món quẩy nhá mọi người nhá. Quẩy đây. Đúng rồi, chính xác. Dạ.
Mình không thích cái mình thích quẩy, thích còn Còn lương. mình đã căn mặt quẩy là side dish nên mình quên mất. Thì mình rất thích một bánh gối, kiểu nó khơi gợi lại cái ký ức ngày xưa lúc hồi còn tuổi thơ ấy. Khi mình sau khi đi học xong thì ra cổng trường ăn bánh gối. Từ trước giờ luôn tìm ở Đức một cái quán nào mà nó có một bánh gối đúng kiểu Việt Nam thì mình phải đạt đây. Hôm nay mình đã tìm thấy rồi, nó chỉ có bánh gối của quán Sen ở Frankfurt. Yeah. Còn món nước thì sao? Món nước thì mình nghĩ là miến lươn, còn của mình sẽ là cái mà mình yêu thích nhất. Thì có hai lý do để mình chọn cái món miến lươn. Thứ nhất là vì đã chắc là phải 3 năm nay rồi mình không về Việt Nam, vì vậy là đây là bát miến lươn đầu tiên mình ăn. Mà cái vị của nó cũng khá là giống như cái bát miến lươn mà mình đã ăn ở cái chỗ chợ Hàng Gia. Nếu mà mọi người đi ăn thì mọi người sẽ biết là có miến lươn ở chợ Hàng Gia vô cùng là nổi tiếng. Còn Tú thì sao? Tú cũng đồng tình với Mỹ Anh, Tú thích món miến lươn nhất. Bởi vì bản thân Tú thì lại chưa được ăn nhiều miến lươn. Việt Nam cũng được ăn miến lươn rồi nhưng mà chưa ăn rất là nhiều. Như Hải Phòng ít miến lươn. Hải Phòng có lươn nhưng mà thường là sẽ là cháo lươn nhưng mà nó không phải là đặc sản ấy. Sẽ là những cái món hải sản khác như bún cá chẳng hạn, nhưng mà Tú cũng rất là thích miến lươn ở đây. Và đây tất nhiên là đầu tiên ăn miến lươn ở bên Đức này, nên là mình cũng rất là thích. Mình thích là đúng là cái món mà mình đã thử xong, đó chính là món bún măng vịt. Thì bản thân mình thì trước mình ở trong Sài Gòn khá là lâu ấy, thì trong Sài Gòn không có món này. Bún măng vịt thường là ở ngoài Bắc sẽ có nhiều hơn trong Sài Gòn. Thì mình thấy là cái vị nước rất là ngon, cho nên là mình chọn món đấy. Thực sự là đánh giá món đấy là tầm 9/10 luôn á. Ok. Tổng quan nói chung là đánh giá về các đồ ăn ở đây thì mình nghĩ cũng là 9/10. Thứ nhất là mình chấm cho là vì có rất là nhiều cái món độc lạ, không phải đâu không phải quán nào cũng bán, đúng không? Cái thứ hai là cái hương vị ở đây nó giữ được cái hương vị khá là chuẩn đối với miền Bắc. Ngoài ra thì rất là cảm ơn Tú đã đến hôm nay để tham gia cùng chúng mình trong cái buổi review ngày hôm nay. Thì rất là cảm ơn Tú nhá, và mong là sẽ được gặp Tú trong những cái lần quay tiếp theo nữa. Chắc chắn rồi. We will see. Ok, thì đầu tiên thì là Tú rất là cảm ơn Mỹ Anh và Lương đã cho mình một cái trải nghiệm rất là tuyệt vời ngày hôm nay. Và bản thân mình thì đúng thực sự là cũng lâu rồi mình không ăn đồ Việt. Vì là cũng giống Lương cũng hay ăn kiêng. Thì là cũng ăn kiêng. Còn nhìn lại rồi tí về là tối này không gì đấy. Đó thì là hôm nay là một trải nghiệm rất tuyệt vời bởi vì lâu rồi Tú cũng không ăn đồ Việt. Và mọi người cũng thấy đây là có những cái món Việt mà chúng mình không thể nào tìm được ở rất là nhiều quán Việt khác. Những cái món rất là đặc sản. Và bản thân mình đặc biệt là một cái Bắc thì đặc biệt như cái món ốc chẳng hạn hay là món quẩy ăn với phở bò thì là nó gợi nhớ cho mình về cái thời gian mà mình ăn rất là nhiều. Nên là một thumbs up cho quán Sen. Ok, một lần nữa xin cảm ơn mọi người. Thank you and see you next time. Và các bạn đừng quên like, share, subscribe channel của chúng mình nhá. Và hẹn gặp lại các bạn lần sau. Bye. Quẩy với Lương thì tối nay mình đi quẩy. Tối nay thì nếu mà Tú biết được chỗ nào ở Frankfurt mà có thể đi quẩy thì có thể giới thiệu cho mọi người. Ok. Bây giờ có thể là quẩy gì ở Đức nữa chứ không phải là Đúng rồi, quẩy gì ở Đức. mà nghèo. Chính xác.